Lan vào vùng vô khúc hạp đàn qua vũ trụ kỳ trong ta khám phá cao hồi, điều ghi tồn tại truộc vũ nô lon. Hãy thoang nu bàn muôn, một con gian rong luôn, vô tan qua su con kogi, rồi đột nhiên, một vũ nô voi kỳ mô con de thoang duok, một vũ nô lon, đã sinh ra vũ trụ nu trong ta biết ngai này. Tôi gian con gian chát liu tát cả đôi doát hiền tu su kiên đôi nát này, nung điều ghi de tồn tại truộc bên min vũ trụ này. Có một con gian trong vô tan, một vũ trụ song, hay một điều mà trong ta con de bát đào hiu duok. Cao hoi này, điều ghi tồn tại truộc vũ nô lon. Đã làm bồi roi các nà koa hok na triệt hok van hong tam hon to mo tu như the hi. Đây là một cơ hội đã thúc su hiểu biết của chúng ta về tội gian và sự tồn tại, và đàn chúng ta xuống hong còn duong qua vạt lại lý thuyết và vũ trụ hok càng hấp đàn càng phức tạp. Vì vậy hay that chat day an Toán, nong ang goi ban khám phá vô Công. Khi chúng ta đào sao vào bian vũ trụ này, khi chúng ta han trin qua các lý thuyết và sự đồn mô, hai nô rang, chúng ta đang đi qua rang gioi qua kiên thắc con goi, vào vâng vô Công mà anh gai can hong tam hon sang suốt nát không tiếp can một catch than trong. Hay bị mô rong tri tuang qua ban khi chung ta buộc vào vùng Công biết. De hiu điều ghi cô đã tồn tại truộc thiên hay hiu về vu nô lon. Hay tuang điều này, quang mùi bà ti tam tram triu nam truộc, vu tru qua chung ta trong một trang tai nong. Đây đạc, nô bị den mục kong de tuang duộc, một tiệm đòn. Sao đô, trong thôi gian gan hon thôi gian chop mat. No bat đào mô rong nan chong, su kiên này, su băng no phát triền và nang luong, chính là điều chẳng ta gọi là vu nô lon. Nung vu nô lon kong pai là một vu nô trong hia thong thuong. No kong pai là vát chat no tung ra kong gian hiền hu. Kong vu nô lon là su tạo ra dong thôi qua vát chat, nang luong kong gian và thậm chí là tôi gian. Ying kaya sao sak các tan fan tao nen vu tru qua trong ta. Li thuyết này lại thuyết vu nô lon là gai thich duok chap nan rong rai ven guan gok qua vu tru. No duok ho tro boy mot luong lon bang chung nu sudich chuyen mao do qua các thien haza zoi và buk sanen vi song vu tru. Sudich chuyen mao do cho they rang vu tru van dang mo rong en gai ne voi các thien hadang de chuyen za nao. Buk sanen vi song vu tru, en guok lai. Giong nu hinan qua vu tru ki moi sing, một bukan chup qua vu tru en gai sao vu nô lon. Tui du li thuyết vu nô lon ko the kove dai du, no vandelay cho chung ta một kao hoi ko hiu. Ban thai moi thu chung ta biet, moi thu chung ta ko the quan sat và do luong, du bat dao voi vu nô lon. Nung về phía truok do, ko gi truok tat ka va chat nang luong kong gian và thoi gian. Vai nơ vu nô lon dan dao suradoi qua vu tru qua chung ta, the kai gi da ton tai truok du. I tuong về truok vu nô lon ko the gay roi. Yeng hia qua việc noi truok ki thoi jan nu chung ta biet no bat dao voi vu nô lon. Du giong nu hoi về huang ba qua bakuk. Kai niem truok ko the kong ap trong kong mot ngu kan ma chung ta hiu. Hiu biet tong tuang qua chung ta về thoi jan la tu yen tin, voi mot trin tu ro rang qua kak su kien zay ramot sao mot. Nong su hiu biet ne zuat fat tu vu nô lon. Noi thoi jan và kong jan hu chung ta biet den bat dao. Vì vậy, khi chung ta hoi diu gida zai ra truok vu nô lon, chung ta đang cố gắng áp đong niem tu yen tin qua tôi jan cho một tôi khi có the kong tuan theon hung quay tak giong nào. Một số lý thuyết cho rằng vũ trụ của chung ta chỉ là một trong số nhiều vũ trụ trong một vũ trụ mỗi vũ trụ đều có vu nô lon qua riêng mình. Ngôi các để một vũ trụ chu khai, nói vu nô lon zai ra, mỗi lan sinh ra một vũ trụ mỗi. Trong cả hai tin huang này, niem truok mang một ý năng gia hoan toàn các. Hai tuang noi vu tru qua chung ta là một trong số vô số vu tru khác trong một đa vu tru. Vu nô lon sao đô se là bát đào qua vu tru qua chung Hong Kong nát tiệt là bát đào qua môi thu. Các tru khác, cô the đa cô vu nô lon qua hồ vào, các thoi điểm các nào, làm cho khai niệm truok tuang đôi voi môi vu tru. Hoặc dem zet vu tru chu ki. Nói vu tru qua chung ta chỉ là môi nát trong một choi các vu tru. Môi ngôi điều sinh ra tu một vu nô lon. Ti vu nô lon qua chung ta se la kết tak qua vu tru truok do. Nang vi jian nu chung ta hiu bat dao voi moi vu nô lon. Kai niem truok tro than chuki they vi tu yen tin. De chi lan hung li thuyet và chung con sa moi duok chung min. Nang chung kang kap hung kanang hap dan ve yengia qua truok vu nô lon. Chung thach tak su hiu biet qua chung ta ve thoi jian và ep chung ta fai sui ngi ra koin hung kong tam chiu thong thuang qua chung ta. Kai niem ve truok. Vu nô lon thach tak su hiu biet qua chung ta về thoi jen và kong no moi chung ta mo long don nan hang i tuang và ka nang moi.
và nó nạc nó trong ta rang hiểu biết qua trong ta về vũ trụ văn đang phát triển, với nhiều điều còn phải khám phá. Các lý thuyết và suy đoán bên hông tồn tại truoc vu nó lon lan rong trong con dong khoa học. Hay cùng tìm hiểu một số trong số đủ. No rang trong hiện đang chỉ là suy đoán cho duộc giác nan. Đạo tiền como hin chuki, lai thuyết này gọi rang vũ trụ không chỉ bắt đạo tồn tại tu vu nó lon. Tại vào đủ notice what rang vũ trụ liên tục lặp lại các chuki qua sumo rong và câu lại. Điều này có nghĩa là truoc vu nó lon, có đã có một vũ trụ khác. Thoáng tu nu vũ trụ qua trong ta đã câu lại thành một điểm no, chỉ để no tăng và mô rong một lần nữa. Lai thuyết tu hai trong ta sẽ tìm hiểu là lý thuyết đã vũ trụ. Ý thoáng này gọi theo một khái niệm hơi có hiểu. Notice what rang vũ trụ qua trong ta xin ra tu vu nó lon, chỉ là một trong số như có đã là vô số vũ trụ. Trong khăn quan vũ trụ lon lão này mỗi vũ trụ có đã có các luat vát lý qua riêng mình, vát chat qua riêng mình, và vu nó lon qua riêng mình. Cuối cùng hai nói về các mô hình trong luang tu. Nâng lý thuyết này có gang giang hoa gua linh vuk có học luang tu, đôi po voi năng thu rat no, và thoáng đôi thong quạt, đôi po voi năng thu rat lon. Trong một số mô hình này, khái niệm thôi gian nu trong tập biệt đến ngung tôn tai điểm qua vu nó lon. Vì vậy, việc hồi điều ghi đã dây ra truoc, vu nó lon trâu đến một cao hồi vong gia, giong nu hồi phía bạc qua bạc khúc lagi. Nung lý thuyết này mặc du hấp đàn văn chua duộc trong mình để cao hồi văn con mô châu su kampa. Nai em vu de hiểu điều ghi đã đến truoc vu nó lon văn đang tiếp tục. Trong bốc trang lon qua vu tru, mỗi soi trong ta keo ra lai jai ma một bi an. Dan trong ta sao hon vào tam vai qua vu tru trong ta. Ngay này các na qua học đang khai đắc suk man qua kong anga thiên và phong pháp qua học sang tao để khám phá cao hồi đạo trong tam tri moin goi tu thôi các ban đạo. Điều ghi đã tồn tại truoc vu nó lon. Hai dêm zet điều này. Trong ta đang đăng tren vach để qua một kín guyen môi trong việc khám phá qua học. Trong ta đang đua vu tru vào nhiên khu với các con cún gai càng tin vi. Nu kinh viên vong con soát cao nin vào các gọc sa doi qua vu tru. Và mai tin luang tu có đâm phong hiền tuang vu tru phức tạp. Voin hong kong cune. Trong ta bắt đào nan tắc vu tru theon hong kachma tu tien qua trong ta chỉ có đâm uok. Nong đai phải là chuyen đi quan hong ngôi tam hiểm cô đòn. Kong, đây là một nỗ lực hợp tác các na khoa học tu các lĩnh vực các hào đăng con nào. Công gấp kiên thắc và chuyen mon khoa hồ de đây lui gioi han quan hong gi trong ta biết về vu tru trong ta. Hồ đang khám phá các lai thuyết tach tắc su hiểu biết qua trong ta về thôi gen và con gian nu khai niệm về đa vu tru ho axi tuang rang vu tru qua trong ta chỉ là một trong số nhiều. Tuy nhiên, mặc đun hong nỗ lực thuật nát và con nghe tiền nát, cao hồi van con, điều ghi đã đến truoc vu nó lon. Tu là cao hồi tach tắc su hiểu biết qua trong ta về vu tru và vi tri qua trong ta trong no. Tu là cao hồi môi trong ta khám phá, học hồi và phát triển. Tu là cao hồi ma mặc du su phức tạp trong ta tiếp tục theo đuổi voi su tu mô kong gong su that là chua cô cao tra lôi chắc chan. Nông tu là điều làm cho niệm vu nai du vi, mỗi lý thuyết, mỗi khám phá, mỗi cao hồi chua duộc tra lôi là một buộc tiền trong han tring khám phá đang kinh cưng gạc này. Khi trong ta mạo hiểm sao hon vào vùng chua biết. Trong ta kong chỉ khám phá dem về vũ trụ qua trong ta mà còn khám phá dem về chính mình. Mặc du trong thôi chua cô cao tra lôi chắc chan. Nung han tring de tim ra trong cung tu vi kong kim. Về truoc Big Bang de kogi, cao tra lôi van la mot trong hong bien lon nat qua vũ trụ trong ta. Trong qua trin di qua vũ trụ trong video này, trong ta da khám phá su hiểu biết về Big Bang sui engam về khái niệm truoc no vật xem zet các lý thuyết và sui đoán các nào. Trong ta da khám phá ra rang truoc có de kong tồn tại theo các trong ta hiểu. Trong ta da tim hiểu về tuang qua một vũ trụ tuan hoan. Và tham là khái niệm có hiểu về một vũ trụ tu sinh. Toán hiền du cô thật khăn hong lý thuyết hấp đàn này. Cao hồi van con, truoc Big Bang kogi. Đây là một lĩnh vực nhiên khu mô, một bài toán mà các na khoa học toán cao đang cố gắng dẹp lại. Khi trong ta tiếp tục đặt cao hồi, đua ra lý thuyết trong ta thiên gan hon voi việc hiểu về nguồn gốc qua vũ trụ trong ta. Có ta khám phán hong bị mát cô, để they đôi catch trong ta nan thắc về thắc tai. Come on banda them gia han tring vũ trụ này. Xin long đăng ký để xem dem video khi trong ta tiếp tục khám phán hong biên qua vũ trụ con nào.